Hoàng Dược Sư vốn muốn đem di cốt của vợ lên thuyền ra biển rồi cùng vợ chôn thân dưới vạn trượng sóng lớn, nhưng cứ mỗi lần định đi thì lại không nỡ đem con gái mình theo, nhìn con thì lại càng không nỡ bỏ mặc mà không chăm sóc. Cuối cùng ông ta xây một mộ thất rồi mang quan tài của vợ đặt vào trong đó. Chiếc thuyền hoa kia thì mỗi năm ông ta đều cho người sơn sửa, ý đợi con gái lớn lên có nơi có chốn thì sẽ lên thuyền tiến hành việc đã định. A Vệ, sau khi muội sinh xong thì đã 2 lần vì ta mà viết ra bộ Cửu Âm Chân Kinh, nhưng vì nhớ ra không hết nên không có cách nào hoàn thành mà sinh ra oán hận nên mới ra sự thể này. Bây giờ lão Ngoan Đồng và tên tiểu tử họ Quách kia đều biết Cửu Âm Chân Kinh, ta bắt bọn họ cùng phải chết chìm dưới đáy biển kia chính là muốn tặng 2 bộ Cửu Âm Chân Kinh sống cho muội đó. A Vệ, nếu muội ở trên trời có linh thiêng thì muội ắt sẽ thấy yên tâm rồi đó. Điều ta lo lắng lúc này là lão Khiếu Hóa đi chung với bọn họ không biết vận mạng sẽ như thế nào mà thôi. Nghe danh cha mình là Hoàng Lão Tả đã lâu nhưng giờ đây nghe những lời này từ chính miệng cha mình nói ra thì Hoàng Dung mới hiểu vì sao cha mình lại có cái tốt danh đó. Ta vì muội mà chỉ trong một ngày giết đi 3 đại cao thủ ta cũng thấy áy náy ghê lắm, nhưng tất cả những gì ta làm lúc này đều là vì muội cả, ha ha. Thấy cha mình vì mẹ mà hóa thần kinh, Hoàng Dung 2 hàng nước mắt chảy dài không biết là nên oán hay nên thương cha mình nữa. Kỳ thực Tĩnh Nhi không hề nói dối, những lời nói của lão Ngoan Đồng chứa đầy sơ hở há lại có thể lừa được ta sao? Dung Nhi rất thích tên ngốc thật thà này, lần này tiểu tử đó vong thây trên biển chắc là nó sẽ rất đau khổ. Ôi, trên đời này có ai mà không đau khổ, vui thì ít mà buồn tẻ thì nhiều, lẽ đời vốn là như thế. Hoàng Dược Sư tu vị cao thâm từ sớm đã nghe được tiếng thở của Hoàng Dung đứng ở bên ngoài, lúc này ông ta đánh mắt ra phía cửa rồi nói. Tĩnh Nhi không phải là do ta cố ý hại chết, Dung Nhi ta không phải là đã quá đáng với con. Nghe Hoàng Dược Sư nói vậy Hoàng Dung giật thót cả mình. Ta phải đi cứu Tĩnh ca ca ngay, nếu không cứu được thì ta sẽ chết luôn theo huynh ấy. Hoàng Dung lúc này trong lòng rối bời cùng sự đau khổ tột cùng chạy nhanh ra bên ngoài lăng mộ. Đang 3 chân 4 cẳng chạy dọc theo bìa rừng thì bỗng nhiên lúc đó con tiểu hồng mã của Quách Tĩnh đi lạc cũng không biết từ đâu chạy ra. Tiểu hồng mã, hãy mau đưa ta đi cứu chủ nhân của nhà ngươi đi. Lâu ngày mới gặp được người quen con tiểu hồng mã tựa như cũng vui sướng phóng đi như bay. Tĩnh ca ca, huynh nhất định phải bình yên vô sự đợi muội tới. Tiểu hồng mã cuối cùng cũng đã đưa Hoàng Dung tới bến tàu nhưng lúc này chẳng còn nhìn thấy ai cả. Thấy những con sóng rì rào trên mặt biển Hoàng Dung không khỏi chạnh lòng, cô lúc này rất lo cho sự an nguy của Quách Tĩnh và những người đi cùng. Tĩnh ca ca, nếu huynh có bề gì thì làm sao muội có thể sống tiếp được cơ chứ? Trên mặt đất thì tiểu hồng mã có thể đưa muội đi tìm huynh ngay nhưng ở đây thì... Tiểu hồng mã lúc này cũng như cảm nhiễm được sự lo lắng của Hoàng Dung mà lồng lộn hí lên không ngớt. Tiếng hí thảm thiết vang lên một hồi rồi thì cả người lẫn ngựa chỉ còn biết đứng nhìn ra nơi biển cả trùng khơi. Trăng lúc này cũng đã kéo lên cao, chiếc thuyền hoa mà 3 người đang ngồi kia lúc này cũng đã rời xa đảo Đào Hoa được hơn 10 dặm. Con thuyền này chỉ được gia cố bằng dây và keo không biết rồi sẽ đi được bao xa khi lúc này những con sóng lớn cũng đã dần nổi lên. Trên thuyền những tâm hồn vô tư yêu đời lúc này vẫn vui vẻ trò chuyện hàn huyên. Này lão Ngoan Đồng, những gì ông nói khi nãy có thật hay không? Hồng Thất Công nhìn thấy Quách Tĩnh u uất thì dò hỏi lại Chu Bá Thông những điều mà ông ta đã phun ra hồi chiều. Hả, nói thế chỉ là để lường gạt Hoàng Lão Tả, có ai mà ngờ đâu hắn ta lại tin sái cổ xem đó là sự thật, thú vị thật đấy. Lúc này rồi mà ông còn đùa giỡn như vậy được sao? Lão Ngoan Đồng ơi là lão Ngoan Đồng, ông đã hại chết Tĩnh Nhi nhà ta rồi. Biết được chân tướng sự việc nhưng chuyện cũng đã rồi nên Hồng Thất Công lúc này cũng chỉ còn biết thở dài ngao ngán. Hoàng Lão Tả không có phải là hạng người tốt, ngay cả tên nô bộc mà hắn ta cũng một chưởng đánh chết, ta trêu ghẹo hắn thì có gì mà không được cơ chứ. Những tên nô bộc trên đảo Đào Hoa đó đều là bị câm điếc cả, họ cũng đã đáng thương lắm rồi vậy mà chỉ vì lời trêu đùa của huynh thì mất mạng oan uổng. Chu Bá Thông bị Hồng Thất Công của mắng thì làm mặt giận dỗi, ngoài giận Hoàng Lão Tả ra ông ta giờ đây còn giận luôn cả bản thân mình vì đã đùa quá trớn. Thấy đồ đệ yêu buồn bã nãy giờ không nói, Hồng Thất Công liền tiến lại tìm cách vỗ về cho hắn vui lên lại. Đồ nhi, ta vẫn dạy cho con một pháp môn được gọi là hóa tử thảo phản, nhưng lão nhân gia lại không cho phép truyền thụ lung tung, theo ý con thì sao? Lão nhân gia đó như một con chó điên, hắn sẽ cắn chết đệ đó, đệ định thế nào? Hồng Thất Công vừa nói ra thì Chu Bá Thông đã nhảy thẳng vô họng ông ta ngồi. Thôi, lão Ngoan Đồng, ta thấy tốt nhất là ông đừng có nên nói nhiều nữa. Huynh đệ có hiểu được lời mà sư phụ của ngươi vừa nói không? Hắn xui đệ chết chung với nhạc phụ của đệ đó. Hắn đã không muốn gả con gái cho đệ lại còn muốn đánh đệ, hay là đợi đêm khuya thì chúng ta quay lại bắt cô ta đi. Đệ chỉ cần nói một bảo bối ta tin nhất định cô ấy sẽ ngoan ngoãn mà đi theo đệ đó, hế hế. Hai người nghe Chu Bá Thông nói như thế thì đều không nhịn được cười,
tiếng cười vang lên xóa đi bầu không khí căng thẳng kéo dài từ hồi chiều đến giờ. Đang cười nói la chã thì bỗng bên dưới khoang thuyền có một tiếng nổ lớn phát ra. Đám phu thuyền hoảng hốt vì con thuyền đột nhiên rung lắc dữ dội, rồi từng đợt sóng như thác ập vào, chiếc thuyền bị trao đảo mạnh, từng miếng ván lúc này bắt đầu bung rã ra làm ba người đang cười nói im bặt thất kinh trợn mắt nhìn kinh hãi. Có ý nghĩa lắm, chuyện này mà Hoàng lão tả cũng nghĩ ra được đúng là cao minh. Khi lên thuyền rõ ràng là chúng ta đã kiểm tra kỹ rồi mà. Hồng Thất Công nói chuyện như đùa, ông ta quanh năm ở trên đất liền biết gì về tàu với bè đâu mà kiểm với chả cha, có đi ngó nghiêng thì cũng chỉ đến biết nước không vào thuyền là cùng. Chiếc thuyền to đẹp nhanh chóng bị nhấn chìm sâu một nửa xuống nước. Quách Tĩnh và Hồng Thất Công lúc này ngoài việc ôm chặt lấy cột buồm ra thì không còn biết phải làm gì nữa. Không lâu sau thì chiếc thuyền cũng bị giã nát ra thành muôn mảnh. Lúc này Hồng Thất Công và Chu Bá Thông cũng chỉ còn biết la hét bảo làm cái nọ bảo làm cái kia. Rồi những tấm ván hai bên mạn thuyền cũng đã giã ra, cột buồm nhanh chóng bị nước nhấn chìm kéo theo cả Quách Tĩnh chìm theo xuống dưới. Quách Tĩnh nhanh chóng vùng vẫy lấy hết sức mình đạp vào những thanh gỗ để trồi lên trên mặt nước. Giãy giụa một hồi thì Quách Tĩnh cũng trồi đầu lên được, chỉ phải uống vài ngụm nước mà thôi. Cũng may mà Dung Nhi có dạy ta bơi ngửa chứ nếu không hôm nay chết đuối luôn rồi. Vừa trồi đầu lên thì Hồng Thất Công ở ngay gần đó liền ôm một thanh gỗ bơi tới ứng cứu. Rời khỏi đảo Đào Hoa chưa được bao xa mà lại đắm thuyền thế này, nếu không có thuyền ứng cứu lại không có gì mà bỏ bụng thì dù võ công có cao cách mấy cũng không thể cầm cự nổi quá 3 ngày. Thấy tình cảnh chéo ngoe nguy hiểm, Hồng Thất Công trong lòng rất lo lắng. Thuyền của Âu Dương Phong đi trước chúng ta chẳng bao lâu nhưng sao chẳng thấy bóng dáng của họ đâu nữa nhỉ? À, mà còn Chu đại ca đâu mất rồi kìa. Quách Tĩnh sực nhớ ra Chu Bá Thông liền lo lắng quay sang hỏi Hồng Thất Công, nhưng chưa dứt câu đã nghe thấy tiếng cười khanh khách. Hay quá đi, thật là vui quá xá. Hiểm cảnh là đối với ai chứ đối với Chu Bá Thông thì lúc nào ông ta cũng nghĩ ra được trò vui. Ngay lúc còn chưa biết làm cách nào để vào bờ này mà ông ta lại dùng khinh công lấy ván lướt sóng nghịch ngợm la hét vang cả một vùng biển. Đang vui như hội chợt lão Hoang Đồng la lên thảm thiết như bị cắt tiết, còn mặt mũi thì hoang mang cực độ. Chết ta rồi, vậy là tiêu đời ta rồi. Lão ngoan đồng ta vẫn còn nhiều thú vui trên đời chưa được thưởng thức, ta đây không có muốn chết đâu. Nghe âm vực này khác hẳn thường ngày, Quách Tĩnh và Hồng Thất Công biết chắc đây là chuyện không hay, vội nhìn về hướng của Chu Bá Thông. Trước mặt của bọn họ lúc này hiện ra những hàm răng nhọn hoắt trắng xóa. Thật là phước bất trùng lai họa vô đơn chí. Ba người lúc này trong cái rủi có thêm cái xui. Thuyền vừa đắm thì không biết từ đâu cả đàn cá mập hung thần biển cả đã lũ lượt kéo đến vây quanh bọn họ. Ôi làng nước ơi là cá mập, cả tập đoàn cá mập đang kéo tới kìa. Quách Tĩnh từ nhỏ lớn lên trên Đại Mạc Thanh Bình chỉ có chém giết chút xíu thôi nên làm sao biết được sự hung dữ của cá mập là như thế nào. Trong lúc hai ông già sợ đến vỡ mật ra thì anh ta chỉ trợn tròn mắt mà nhìn vì tò mò. To be continued.